vài bạn tự làm một thùng trồng rau. Nhiều bạn muốn tận dụng sân thượng để tự trồng rau và hoa. Hỏi có gì nên dùng không? Tôi khuyên tốt nhất nên dùng gạch ốp lát, cân bằng hoàn hảo giữa độ bền và trọng lượng. Dùng gạch xây thì quá nặng, ban công không đủ lực chịu dễ bị sập, nhựa và xốp lại không bền. Vừa mới đây nhà tôi sửa xong, còn thừa nhiều gạch và ống PVC. Tôi sẽ dùng đồ thừa này hướng dẫn mọi người làm thùng trồng rau. Tôi dùng gạch lớn 120 x 60 cm làm đáy, gạch nhỏ 60 x 30 cm làm hạch, cắt ống thành đoạn 20 cm. Ống này là loại 50 mm thừa từ lúc sửa nhà. Nếu có điều kiện nên dùng ống 110 mm sẽ chắc chắn hơn. Cắt rãnh sâu 1 cm, rộng 10 cm, cần cắt 6 đoạn ống, làm 6 chân đỡ. Chiều cao không cố định, nhưng ống tôi có hạt, làm thấp sẽ ổn định hơn. Xếp gạch vào theo vị trí đã cắt rãnh. Góc 90 độ đặt ở 4 góc, 180 độ đặt giữa làm điểm đỡ. Tôi chi thêm chục tệ, mua thêm khớp nối để cố định. Thực tế không cần nhiều vậy, cứ mua thôi. Nhân tiện làm việc nói luôn với mọi người, kênh nông dân thành phố này mỗi ngày đều cập nhật về trồng trọt sân thượng ban công và các video DIY. Bạn nào quan tâm có thể đăng ký kênh. Xong hết các mặt bên, đặt tấm đáy lớn lên là xong. Trông ổn phải không? Do nhu cầu quay video làm thêm cái to hơn, dùng 2 tấm lớn, khe hở bên bôi keo silicone, đáy bôi keo cách đoạn, không bịt kín hoàn toàn, phải chừa khe thoát nước. Hoàn thành rồi. Các bạn trẻ xinh xắn cho bao nhiêu điểm? Mời thảo luận ở bình luận nha.